Chào mừng quý vị đến với chương trình tư vấn tử vi phong thủy Hoàng Quốc Hoa. Hôm nay chúng tôi cống hiến đến quý vị lá số tử vi của tuổi Đinh Tỵ, sinh ngày 23 tháng 8 âm lịch, giờ ngọ bắt đầu từ 11 giờ tới 1 giờ trưa. Người âm nữ mệnh sa Trung Thổ, thuộc Kim Tứ Cục, tức là sinh nhằm ngày 5 tháng 10 năm 1977 vào khoảng 11 giờ tới 1 giờ trưa. Mặc dù nói là đặc biệt cho ngày giờ tháng năm sinh này, nhưng nếu ai sinh vào tháng Giêng và giờ Sửu, hay là tháng 2 vào giờ Tý, tháng 3 là giờ Hợi, tháng 4 vào giờ Tuất, tháng 5 vào giờ Dậu, tháng 6 vào giờ Thân, tháng 7 vào giờ Mùi, tháng 8 vào giờ Ngọ, tháng 9 vào giờ Tỵ, tháng 10 vào giờ Thìn, tháng 11 vào giờ Mão, tháng 12 vào giờ Dần, thì cũng được coi như chính xác đến 70-80%. Riêng cái giờ Ngọ mà của cái lá số đặc biệt này thì là chính xác nhất. Bạn sinh vào ngày 23 tháng 8 âm lịch, năm Đinh Tỵ, giờ Mùi. Năm Đinh Tỵ là năm con rắn. Ngày sinh ngày Tây của bạn là ngày 5 tháng 10 năm 1977 vào lúc 2 giờ chiều. Số mạng của bạn rất là tốt, rất là đẹp. Bạn là người tài năng thao lược, đa năng đa diện. Chẳng những bạn có thể thích ứng với mọi hoàn cảnh cảnh ngộ, có thể thành công được trong cái điều kiện rất là khó khăn mà người khác phải thua cuộc đầu hàng, thì bạn nhờ cái đa tài đa năng, bạn có nhiều tài năng, bạn rất là giỏi. Bạn là người vẻ mặt lúc nào cũng tươi như hoa mới nở, thoạt mới trong hoa, ai nấy của xin lòng quý mến. Cho nên bạn được hưởng cái yếu tố nhân hòa, dễ dàng chinh phục được nhân tâm, đến đâu được nhiều người thương mến, là việc gì cũng được nhiều sự hỗ trợ giúp đỡ đắc lực của người chung quanh. Thì ba cái yếu tố thiên thời địa lợi nhân hòa của bạn rất là hoàn chỉnh, rất là tốt để bạn thành công, để bạn giàu có. Thành ra cái sự giàu có và sự danh giá và cái sự tốt đẹp của bạn khó có người biệt kịp được. Nhưng mà thật sự cuộc đời của bạn, khi nói về hai cái thời gian tiền vận và hậu vận, thì cái thời hậu vận nó không đẹp bằng cái thời tiền vận. Tuổi già của bạn nó không có đẹp bằng cái thời tuổi trẻ. Những gì bạn nên có được trong cái thời tuổi trẻ thì nó rất là rực rỡ, nhất là trong cái 10 năm từ 34 tuổi cho tới 43. Đây là nói theo tuổi ta. Hiện bây giờ bản thân bạn là 47 tuổi, là nói theo tuổi ta. Chứ còn tuổi Tây đó thì bạn mới có 45 tuổi thôi. Phải tới tháng 10 bạn mới được 46 tuổi. Thì bây giờ bạn mới có 45. Nhưng mà tuổi ta đó là bạn đã 47 tuổi rồi. Cái 47 tuổi nó từ ngày mùng 1 Tết của năm Quý Mão 2023. Chứ không phải đợi tới ngày 23 tháng 8 âm lịch hay là ngày 5 tháng 10 dương lịch bạn mới lên 1 tuổi. Vì ngày mùng 1 Tết tất cả mọi người đang mặc chỉnh tề để mừng tuổi lẫn nhau, nhất là trẻ con, ăn mặc quần áo mới, xe suýt chuyên diện để mừng tuổi ông bà, nhận tiền lì xì. Có nghĩa tất cả mọi người lên 1 tuổi trong ngày mùng 1 Tết của âm lịch. Thì cái 10 năm từ 34-43 đó là 10 năm mà bản thân bạn rất là thành công. Tài năng có đất dụng võ cái dịp thi thố vĩ vùng, nhờ đó liên tục gặt hái thành quả rất là khả quan. Đó. Nhưng mà cái 10 năm từ 44-53 là bạn chỉ thành công mà bạn không có êm trong đời sống tình cảm. Nói về đời sống tình cảm, lương duyên của bạn, tình duyên của bạn nó không có êm. Lương duyên đầu của bạn là tử biệt sinh ly. Cái lương duyên đầu đó không phải là sống được lâu dài, mà cuối cùng mà nửa chừng phải có tử biệt sinh ly, hoặc là chia ly với nhau, hoặc là chết. Thì cái
lương duyên thứ nhì của bạn đó là nó cũng được kể là cũng vui lắm, nhưng mà nó cũng chỉ một thời gian thôi, nó cũng không bền vững. Cái người thứ nhì của bạn đó là cái người rất là đào hoa, và bạn cũng phải khổ vì cái người đó. Cho cái người sau cùng đó, cái người sau cùng trong cuộc đời của bạn đó, nó sẽ là cái người mà rất là từ nước lã khuấy nên hồ từ tay trắng làm nên nghiệp lớn. Chính bạn cũng là một người từ nước lã khuấy nên hồ từ tay trắng làm nên nghiệp lớn, thì cái người đó cũng là từ tay trắng làm nên nghiệp lớn. Và bản thân bạn sẽ gặp người đó là sau cái năm 60 tuổi, thì cái người đó mới là người sau cùng trong cuộc đời của bạn. Thì cái đời sống tình cảm lương duyên nó không có êm, nhưng bạn là người giỏi, người thao lược, nhờ đó mà bạn gặt hái thành quả thật là vẻ vang, để giàu có, để nhà cửa cơ nghiệp lớn lao chẳng hạn. Bạn cũng có một cái cung tự tích đẹp, cái cung đó về con cái, thì cái cung đó có con gái rất là giỏi, rất là thành công. Thật sự thì bạn được hưởng phước từ nơi con gái chứ không có hưởng được từ con trai. Trong khi đó bạn đối với cha mẹ của bạn thì bạn khác với cha, cho nên vì vậy mà trong đời phải có thời gian cách chia ly đối với người cha của mình. Rồi bạn cũng là có một cái cung điền trạch, cung nói về nhà cửa đất đai ở cơ sở làm ăn của mình rất là tốt. Nhờ vậy mà bản thân bạn sẽ làm giàu, cơ nghiệp vững vàng. Đó, thì cái 10 năm từ 34-43 là cái 10 năm mà bản thân thành công nhất trong cái thời gian đã qua. 10 năm từ 44 đến 53 mà năm nay là 47 tuổi đó, thì thật sự bản thân bạn rất là thành công. Cho dù có những lúc gặp hơi nhiều phiền toái khó khăn phá tán về điều vật chất, nhưng mà nói về cái vấn đề tình cảm đó, thì cái 10 năm này nó không có may mắn. 10 năm này bạn ví như cánh chim bay giữa trời giông bão trong vấn đề tình cảm. Bạn rất khổ về vấn đề tình. Không phải tới năm nay bạn mới là đau khổ, mà bạn đau khổ từ cái năm 44 tuổi, năm đầu tiên của 10 năm 43, 52. Thì từ cái năm 44 tuổi, cái tình cảm của bạn nó không có may mắn rồi. Cho tới năm nay là 47 tuổi, thì cái 47 tuổi như đã nói là nó kể từ ngày mùng 1 Tết của năm Quý Mão 2023. Thì bạn sẽ cảm thấy đây là cái năm rất là buồn. Chẳng những buồn mà bản thân cũng phải quan tâm đến vấn đề sức khỏe của mình, quan tâm đến nhiều thứ. Trong những tháng đã qua thì tháng Giêng là cái tháng mà bản thân đôi khi sức khỏe không được tốt, và bản thân đã cảm thấy rất là nhiều cái chuyện buồn nó tới với mình. Tới tháng 2 đó thì nó có 2 tháng, nó có 2 tháng 2, gồm tháng 2 trước và tháng 2 nhuận theo cái lịch ta. Thì cái tháng 2 đó sẽ bao gồm nguyên tháng 2 trước cộng với 15 ngày đầu tháng 2 nhuận. Thì bản thân sẽ có những cái tương đối là có những cái may mắn về vấn đề tiền vật chất, nhưng mà đồng thời nó cũng phải có ít nhiều phiền toái từ tiểu nhân. Đến cái tháng 3 đó, rồi bao gồm 15 ngày cuối của tháng 2 nhuận và nguyên tháng 3, thì bản thân bạn sẽ cảm thấy rất là buông chôn chạy vậy, như là nó không có im, nó không có vui. Nhưng mà bên cạnh đó thì bản thân sẽ cảm thấy có những cái niềm vui từ nơi con cái đem tới cho mình. Nhưng mà về cái sự việc của bạn thì cái thời gian này là 15 ngày cuối của tháng 2 nhuận và nguyên tháng 3, thì bản thân bạn như là con ngựa cuồng chạy quẩn chạy quanh chẳng đâu đâu cả. Nhưng mà chưa có nặng như là cái tháng 4. Tháng 4 âm lịch đó, đây là nói theo âm lịch chứ là ngày ở bên dưới, chứ không phải nói theo cái tháng dương lịch là cái tháng Tây, mà đây là nói theo cái tháng của âm lịch, tháng Ta. Thì tháng 4 âm lịch đó là cái tháng mà bản thân có một cái tin rất là buồn trong vấn đề tinh thần và tình cảm của bạn. Tình cảm của bạn sẽ rất là buồn trong tháng 4 âm lịch. Tháng 5 bản thân
còn có những cái thị phi, những cái cãi vã tranh chấp bất đồng, bao gồm cái miệng người ta và cái miệng của mình. Đó là cái tháng 5 là cái tháng của cái họa của cái miệng, vâng, một cái miệng người ta và cái miệng của mình. Thì bản thân bạn phải tránh những cái nơi thị phi, biết rằng chỗ đó người ta ưa lộn tiếng và nói xấu nhau, quên gió hại cho em thì mình tránh đi. Mà nếu lỡ nó đã thị phi mình rồi thì mình ráng mình nhịn, vì nó muốn thắng mình với cái miệng, nhất định không có thắng cái miệng, nó sẽ thắng mình sẽ mệt hơn. Một câu nhịn là 9 câu lành. Rồi tới cái tháng 6 đó thì bạn sẽ cảm thấy may mắn đắc thời về vấn đề công danh, về vấn đề mưu sự, về vấn đề tiền bạc vật chất. Đó là cái tháng là tốt đẹp cho công việc và cho tiền bạc vật chất. Tháng 7 đó thì bản thân cũng thấy là có quý nhân hỗ trợ giúp đỡ nhiệt tình, cũng nổi bật sáng chói trong môi trường sinh hoạt. Nhưng mà tháng 8 thì bản thân phải cẩn thận, đề phòng đối với kẻ tiểu nhân. Tháng 8 lịch bạn không có nên tiếp nhận thêm người mới, vì bất cứ kẻ nào tới mình trong tháng 8 đều là người xấu. Cho dù có may mắn gặp được người tốt, họ không lợi dụng, không lừa dối, không có mộ vị nữa, bạn vẫn có thể vì họ huy vạ lây. Và kể cả bạn cũ, như lâu mà ông gặp mà tiền họ tới mình cũng phải tránh họ luôn, vì họ có thể đem họa cho mình, hoặc nếu không mình vẫn thể vì họ huy vạ lây. Rồi cái tháng đó bản thân còn phải cẩn thận đề phòng đối với kẻ tiểu nhân, và cẩn thận trong việc tiền bạc vật chất, vì mỗi điều mình bỏ ra đều có thể đi không có trở lại. Cái tháng 9 là cái tháng mà bản thân có hơi nhiều bận tâm cho vấn đề nhà cửa, đất đai, nơi ở, cơ sở làm ăn của mình, và cũng hơi bận tâm cho vấn đề con cái. Bản thân cũng phải cẩn thận về vấn đề xe cộ khi di chuyển chẳng hạn. Đó là trong tháng 9 âm lịch. Nhiều cái chuyện hơi phiền toái buồn nó tới trong tháng 9 âm lịch. Tháng 10 thì có nhiều cái vấn đề khiến mình hao tài tốn của. Tháng 11 là những người cộng tác, người giúp việc, làm việc cho mình. Nói chung là bạn bè, người cộng tác giúp việc, thân chủ khách hàng, thì họ cũng sẽ gây cho mình nhiều cái phiền toái, không có vui. Tháng 12 thì là nó cũng êm một chút vậy thôi. Nhưng phải nói rằng tới cái trong cái năm này đó thì cái tháng 4 âm lịch là tháng buồn nhất. Tháng 4, tháng 5 là ngày tháng buồn nhất. Rồi thì cái tháng 9 nữa, cái tháng 9 cũng là tháng nhiều biến động chứ không phải là êm. Nhưng bước qua năm kế tiếp á, là năm 48 tuổi, tức là năm con rồng, là năm 2024, thì vận hạn lại trở nên tốt đẹp. Vì cái năm này là toàn là sao vui, cho nên tâm tình cảm thấy nó vui vẻ một chút. Nhưng mà cái vui này đó thì nó không dính dáng gì thì cái người chồng của mình hết. Một cái vui mới nó tới với mình. Cái vui đó nó sẽ hoàn chỉnh hơn là trong cái năm 50 tuổi. Đó là cái năm 50 tuổi đó, thì bạn sẽ cảm thấy là vui hơn. Vì cái năm 50 tuổi đó là cái năm mà bước vào cái giai đoạn mà nó mới hơn, đời sống tình cảm nó hài hòa phong phú hơn. Thì cái năm 48 tuổi là cái năm con rồng, cái năm 2024, thì bản thân sẽ cảm thấy rất là may mắn về vấn đề tiền bạc vật chất, và tâm tình cũng được kể là có cỡ như cởi mở vui vẻ. Có thể là những cái niềm vui từ con cái đem tới cho mình, có thể là cái niềm vui mà trong cái vấn đề có quý nhân hỗ trợ giúp đỡ nhiệt tình thì cảm thấy nó vui đi một chút. Nhưng mà thật sự nó cũng không phải là cái, nó không có dính dáng gì tới cái chuyện người chồng mà đã mấy năm trời nay không có gặp bạn đó, thì cái người đó coi như là nó chấm dứt với bạn là kể từ tháng 4 âm lịch của năm này, thì nó không có dính dáng gì tới những cái năm về sau. Đó là cái số mạng của bạn như vậy. Đó, thành ra nếu mà bạn mà chỉ trông cậy vào số mạng thì không bao giờ nó trở lại với mình được. Trừ phi là bạn dốc lòng tu nhân tới đức, làm việc phúc thiện nhờ ơn trên giúp cho mình, thì mình mới có thể cải được số. Mình giống người đi đêm không biết phía trước có cái hố,
Thì cái khoa tử vi, bọn thầy tử vi cho biết ở đó có cái hố đó, mình sẽ đi, mình cẩn thận mình né mình tránh á. Nhưng mà cẩn thận không chưa đủ, khôn ngoan không chưa đủ, còn phải biết dốc lòng tu nhân tới đức làm việc phúc thiện, thì nhờ ơn trên giúp cho mình nữa. Chứ còn mình nói mình giỏi cũng không được, mình nói mình khôn ngoan cũng không được, phải có ơn trên giúp cho mình. Thành ra bản thân muốn mà vượt qua được những cái khó khăn trong cái đời sống tình cảm của mình, trong cái trắc trở của tình cảm đó, thì bản thân phải dốc lòng tu phục thiện. Với cái số mạng của mình đã như vậy rồi. Thì cái năm 48 tuổi là nó vui, nhưng mà tới năm 49 tuổi thì nó lại buồn. Đó, thì cái năm rồi cái 49 tuổi nó lại buồn. Vì cái năm 49 tuổi đó là cái năm tuổi của mình, thì tiểu hạn vào cung mệnh, mà cái vận hạn của mình nó vào cung mệnh và cung đôi bọc, thì nó là có nhiều cái chuyện buồn nó tới. Phải 50 tuổi thì nó mới vui lại. Nhưng mà nói về vấn đề công danh mưu sự thì các cái năm 48, 49 đều rất là may mắn, đắc thời để mà gặt hái thành quả rất là khả quan. Thì cái năm 49 tuổi là cái năm mà tâm tình không có được vui, đó là lại buồn lại, chỉ có vui được một chút trong cái năm 48 tuổi, thì năm 49 tuổi lại buồn. Thì cái năm 49 tuổi nó buồn là vì nó có những cái cách là như nó vận hạn nó vào những cái cung mà có nhiều sao xấu quá. Thành ra ngay từ cái tháng Giêng đó mình đã không có vui rồi, đã buồn rồi. Từ tháng Giêng của năm 49 tuổi, tức là năm 2025, thì đã buồn cho tới tháng 5 đó, là mình cũng có thêm những cái trở ngại, những cái khó khăn mà con cái của mình đã gặp, thì mình cũng phải bận tâm luôn. Cho tới tháng 6, tháng 7 thì mình mới bắt đầu nó chuyển hướng để mà tốt đẹp lên. Thì cái tháng 9, tháng 9 và tháng 10 nó từ nó êm, nhưng các tháng 11, tháng 12 thì nó lại xấu. Đó, thì cái năm đó là xấu trong vấn đề tinh thần và tình cảm. Thì 50 tuổi trở đi thì mới vui vẻ trở lại. Thì từ 50 cho tới 52 tuổi thì bản thân sẽ vui, sẽ may mắn đắc thời. Nhưng mà rồi cuối cùng tới cái năm 53 tuổi thì tất cả về tình cảm đều nó lại sụp đổ, nó không có vui nữa. Một cái lần mà biến động trong vấn đề tinh thần và tình cảm là cái năm 53 tuổi. Thì cái năm 53 tuổi là cái năm Dậu, là năm con gà. Thì cái năm đó là năm 2029, là tất cả mọi thứ về vấn đề tinh thần và tình cảm nó lại sụp đổ, chứ nó không có êm được. Cho tới là cái khi bước qua cái 10 năm 54 63 đó, đó là 10 năm mà bản thân sẽ rất là thành công, càng trở nên giàu có hơn. Nhưng mà bản thân không có được hùng hạp cộng tác với bất cứ ai. Cái 10 năm đó không được hùng hạp cộng tác với bất cứ ai, không được tin cậy giao phó bất cứ trách nhiệm cho ai, cũng như không có được đem hết tài năng, sức lực và trí tuệ của mình phục vụ vào cho ai. Vì cuối cùng người ta hưởng hết trên công sức của mình và sử dụng mình với các vách canh bỏ vỏ. Thì đại khái 10 năm này là 10 năm buồn. 10 năm buồn, 10 năm hơi nhiều biến động, khiến cho bản thân có những cái thay đổi dời chuyển, buông chưa không ổn định. Nhưng mà thật sự thì nó chỉ nặng ở trong 5 năm đầu. 5 năm đầu là từ năm 4 qua năm 5, năm 6, năm 7, năm 18 là bản thân có hơi nhiều cái biến động buồn phiền, buông chôn chuyển dời không ổn định. Nhưng mà từ 59 trở đi thì vận hạn nó sẽ trở nên êm đi. Nó sẽ êm, càng lúc càng cảm thấy nó hài hòa. Cái năm 60 tuổi đó, thì cái năm đó
bản thân bước vào cái vận hội mới của đời sống tình cảm, để từ đây trở về xa sẽ rất vui luôn, lúc nào cũng vui. Đó, thì tình cảm từ đây đó cho tới mãn chiều xe bóng là bản thân sẽ cảm thấy rất là vui vẻ. Thì riêng cái năm 63 tuổi đó thì bản thân có một cái chuyện buồn nó tới với mình nữa. Cái năm 63 tuổi nó có chuyện buồn, có thể là có tan tóc mất mát đối với người thân, có thể có ngăn cách chia ly đối với người thân của mình, và cũng có thể là con cái của mình nó không ở chung với mình nữa chẳng hạn. Thì đó là cái năm 63 tuổi. Nhưng mà 10 năm từ 64 tới 73 đó thì lại là 10 năm rất là an nhàn, sung sướng, hí tọa lành. Vừa vui vẻ, vừa giàu có, vừa hạnh phúc, vừa cũng như là tiền bạc rất là xúc tích, rất là dồi dào, giàu có, cơ nghiệp lớn lao. Thì cái 10 năm từ 74 tới 83 đó là 10 năm bà bản thân đôi khi sức khỏe không được tốt, nhưng mà bản mệnh được vững vàng trong suốt cái 10 năm đó. Thì đại khái đó là cái 10 năm mà cũng là an nhàn, cũng sung sướng, xí tọa lòng, nhưng mà nó không có những cái thành tựu khả quan như là ấy nữa, nó dở đi rồi. Thì những cái gì bản thân đạt được, kể cả trong cái 10 năm 54 63, những thành tựu khả quan đó, bản thân cần phải tích cóp phòng cơ, tích đi phòng hàng. Mình vừa bảo quản những cái thành quả thắng lợi đó, mà vừa phải dốc lòng tu nhân lực hữu thiện để mà hóa giải những cái vận hạn xấu có thể xảy tới. Từ cái năm 64 tuổi trở về sau đó, bản thân bạn sẽ không có như ý muốn của mình nữa, không có những cái thành tựu mà rực rỡ như ý muốn của mình nữa. Đó, chỉ là 10 năm 64 83 an nhàn sung sướng với tọa lòng. 10 năm 74 83 thì đôi khi sức khỏe không được tốt. Đó, thì nó cũng có thể là mình an nhàn, nhưng mà nó không có thành tựu lớn lao gì hết. Đó, bởi vì cái thời tuổi già của bạn nó không có như cái thời tuổi trẻ. Tuổi trẻ của bạn rất là xứng với tọa lòng. Nói là tuổi trẻ, nhưng mà tới cái năm 53 tuổi đó thì bản thân vẫn là được kể là thời tuổi trẻ, vẫn là cái thời tiền vận để mà thành công. Thì bạn sống cho tới 10 năm 84 93 mới là 10 năm cuối cùng trong cuộc đời của bạn. Thì cái 10 năm 74 83 là đôi khi sức khỏe không được tốt. Thì thật sự bạn cũng có thể nói là yếu về vấn đề tim mạch máu huyết. Cuối cùng là bạn sẽ chết vì bệnh liên quan tới tim. Thì trong cái phút lâm chung chỉ thấy có con gái kề cận bên mình, không thấy con trai. Thì cái 10 năm 84 93 là 10 năm cuối cùng trong cuộc đời của bạn. Thì cái có thể gọi là có thể là cuối cùng trong cuộc đời của bạn là cái năm 93 tuổi. Nhưng nếu mà bản thân dốc lòng tu làm việc thiện thì bản thân có thể hưởng thêm 10 năm tuổi thọ. Hưởng thêm 12 năm tuổi thọ, là thay vì 93 tuổi thì có thể là 105 tuổi. Đó là nói theo cái vấn đề mà tu nhân lực việc thiện. Còn trên nguyên tắc thì tới 93 tuổi là hết. Thì cái năm 93 tuổi đó là xấu nhất là vào năm 93 tuổi đó thì nó xấu nhất là ngay từ tháng Giêng âm lịch. Có thể bản thân lâm nguy ngay từ ngày 6 tháng Giêng âm lịch của năm 93 tuổi. Nhưng nếu bản thân vượt qua được cái thời điểm đó thì cũng là ngày 6 tháng Giêng âm lịch, nhưng thay vì một năm 93 tuổi thì đó là năm 105 tuổi thì mới chấm dứt. Thì đại khái cái thời tiền vận của bạn, thời gian mà từ 53 tuổi trở về, từ 52 tuổi trở về trước rất là đẹp, rất là đẹp. Đó. Thì sau này bản thân cũng còn có những cái thành công trong cái 10 năm 54 63. Nhưng mà đó, cái 10 năm này nó không phải là 10 năm vui. Thành ra nó chỉ tốt về công danh, về tài lộc, mà nó không tốt về vấn đề tinh thần và tình cảm. Đó, thì ra nó là có thể mình đạt những thành tựu khả quan hơn, giàu có hơn, nhưng mà nó không có vui.
thành ra nó không bằng với những cái năm cuối của 10 năm 44 53. Rồi thì bản thân bạn sẽ thời tuổi già đó thì là từ 64 tuổi cho tới 83 tuổi thì có vẻ như nó dở đi. Tại ra những gì bản thân đạt được trong cái thời gian trước, bản thân phải biết, cũng như là đương nhiên là vị phúc thiện để bảo toàn nó, phải giữ nó, chứ còn bản thân buông thả để mà nó thất thoát đi thì bản thân sẽ không tạo lập lại được trong cái thời từ 64 cho tới 83 tuổi. Rồi 20 năm đó bản thân không có làm cái gì hơn, chỉ an nhàn sung sướng xí tọa lòng vậy thôi, chứ không có thể mà đạt cái thành tựu nào hết. Thì bạn cần phải biết tích cốc phòng cơ, tích y phòng hàn. Tích cốc phòng cơ tức là để dành gạo để mà trong cái lúc khó khăn, tích y phòng hàn tức là để dành cái áo để mà phòng trong cái mùa đông giá lạnh, trong cái mùa lạnh. Thì như vậy bản thân mới được gọi là êm đềm trong cái thời tuổi già của mình. Bởi vì khi nói tới cuộc đời của người đó, nó chia làm hai phần. Phần của cung mệnh là cái gốc của con người, nói con người tiền vận, và thời cung thân là cung nói về hậu vận, con người tuổi già. Thì cái thời tuổi già của bạn không có đẹp, cái thời tuổi trẻ của bạn rất là đẹp. Thời tuổi trẻ của bạn có thể xếp vào 8 điểm trên 10 điểm, thì cái thời tuổi già của bạn nó chỉ có 4 điểm trên 10 điểm thôi. Thế tuổi già nó không có bằng. Để bạn phải dốc lòng tuy nhiên là phải phúc thiện như vậy. Đó, thì dù sao đi nữa thì bạn cũng sống dài. Cái sự giàu có bản thân cũng có thể nói là rất là đẹp cho tới năm 63 tuổi thì có thể có những cái thất thoát, những cái gì đó nó nhiều cái biến động tới, để rồi bản thân không bảo toàn được một cách trọn vẹn trong suốt cái thời tuổi già của mình. Nhưng mà nếu dốc lòng tu như là việc thiện thì những gì bạn đã đạt được ở trong cái thời trước đó thì bản thân vẫn hưởng trong suốt cái thời tuổi già của mình để mà xứng ý tọa lòng. Như vậy là hết phần luận đoán lá số tử vi của bạn đó.